Con này là cá kim kỳ nhé. Nuôi được hơn 2 năm rồi. Trông màu chỉ thế này thôi. Ngoài hàng người ta họ cứ bảo là bọn này bơi theo đàn, nhưng mà mình nuôi càng lâu thì nó càng lẹt tẻ hơn. Nhiều nơi gọi là cá ích ấy. Con kim kỳ này nó là cùng họ tê tra nha các bạn. Bọn kim kỳ thì là bọn này cá này rất là khỏe, mình nuôi 2 năm thì 10 con thì chết chết có một con thôi. Nếu ai thích cái loại mà nó không sặc sỡ mà nó khỏe thì chắc bọn này hợp đấy.